Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series ghép Phật từ nơi tâm mình. Series này được chuyển tải từ một thời Pháp do Lama Zopa Rinpoche, Bạc Lạt Ma, bậc thầy lớn của Phật Pháp, trực tiếp giảng dạy. Bài giảng được trao truyền ngày 4 tháng 9 năm 2022 tại Trung tâm Phật Pháp Amitabha ở Singapore, vào cuối một pháp hội Hayagriva bí mật, được thực hiện với nguyện ước hóa giải chiến tranh, bệnh tật và những bất ổn của thế giới. Trong thời pháp này, Lama Zopa Rinpoche chỉ thắng vào cốt lõi của con đường tu. Vì sao Phật luôn hiện diện nhưng con người không nhận ra? Và vì sao lòng sùng kính đúng nghĩa lại giữ vai trò then chốt trong Phật Pháp? Tập 1. Phật không xa, chỉ là tâm chưa quay về. Trong một buổi giảng Phật Pháp rất dài, có nhiều đoạn trùng lập. Có lúc tưởng như lan man, Lama Zopa Rinpoche đã nói một câu nghe qua thì rất nhẹ. Nhưng nếu để nó lắng xuống trong lòng, người ta sẽ thấy nó mang sức nặng của cả một con đường tu. Ngài nói rằng, bất cứ khi nào khởi lên niềm tin nơi Guru Rinpoche, thì Ngài đã ở đó rồi. Không phải đội tâm cho yên, không phải cho đến lúc mình trở thành người xứng đáng. Chỉ cần khởi tâm. Nhưng khối tâm là gì? Và Guru Rinpoche là ai? Mà chỉ một niềm hướng về lại được nói là liền hiện diện. Lama Zopa Rinpoche là một vị Lạt Ma, tức bậc thầy tâm linh lớn của Phật Pháp. Ngài là người sáng lập hệ thống trung tâm tu học FPMT, một hệ thống truyền bá Phật Pháp Đại Thừa ra khắp thế giới. Lama Zopa Rinpoche không nổi tiếng vì nói những điều hoa mỹ, mà vì nói rất thẳng vào chỗ người tu hay hiểu sai, đặc biệt là về đức tin và sự sùng kính. Trong bài giảng này, khi nhắc đến Guru Rinpoche, Lama Zopa Rinpoche không nói theo kiểu cầu nguyện, cũng không khuyến khích người nghe tìm cảm giác la hay hiện tượng đặc biệt. Ngài nói về tâm. Guru Rinpoche là danh xưng tôn kính dành cho Đức Padmasambhava, vì thầy đã khai mở và đặt nền móng cho Phật Pháp Kim Cang Thùa tại Tây Tạng vào thế kỷ thứ 8. Guru nghĩa là bậc thầy dẫn đường. Rinpoche nghĩa là bậc quý báu. Danh xưng này không dùng để thần thánh hóa, mà để nhấn mạnh rằng Ngài là hiện thân sống động của trí tuệ giác ngộ và lòng đại bi. Trong truyền thống Kim Cang Thùa, Đức Padmasambhava còn được tôn xưng là Đức Phật thứ hai, không phải vì có thêm một vị Phật mới, mà vì Ngài biểu lộ trọn vẹn Phật Pháp theo căn cơ và thời đại khác. Điều quan trọng cần nói rõ là Guru Rinpoche không phải thần linh, không phải đang ban phước theo kiểu thượng. Phật. Trong Phật Pháp, không có ai cho giác ngộ, cũng không có ai cắt giác ngộ của người khác. Vậy khi nói Guru Rinpoche hiện diện, là hiện diện ở đâu? Lama Zopa Rinpoche giải thích rất rõ. Sự hiện diện ấy không bị giới hạn bởi hình tướng, không gian hay thời gian. Ngài không đến từ đâu cả. Ngài cũng không xuất hiện để cho người ta thấy. Điều xảy ra là tâm người khởi niềm tin, và ngay khoảnh khắc đó, sự kết nối với Phật Pháp được mở ra. Niềm tin ở đây không phải mê tín, không phải tin mù quáng, không phải tự trấn an mình. Niềm tin trong Phật Pháp là sự mở lòng, là trạng thái tâm không còn khép kín, không còn dùng tướng ngăn với trí tuệ và từ bi. Lama Zopa Rinpoche nói rằng Phật và các bậc giác ngộ luôn hiện diện, giống như ánh sáng mặt trời. Nhưng nếu mình ở trong phòng đóng kín cửa, kéo rèm, thì mình sẽ nói là không có ánh sáng. Lợi không nằm ở mặt trời, cũng không nằm ở ánh sáng. Chỉ là mình chưa mở cửa. Khối tâm chính là hành động mở cửa đó. Trong đời sống tu tập, rất nhiều người hiểu sai chỗ này. Có người nghĩ rằng phải tuần đủ, phải ngồi đủ, phải sạch vọng tưởng thì mới được Phật chứng. Có người cảm thấy khô cằn, rồi kết luận rằng mình căn cơ kém hoặc Phật không giá trị. Lama Zopa Rinpoche nói thẳng,
Không phải Phật không giá trị, mà là tâm chưa mở ra đúng cách. Khi Lama Zopa Rinpoche nói rằng Guru Rinpoche liền hiện diện, cần hiểu cho thật rõ một điều rất quan trọng. Phật ở đó không có nghĩa là Phật xuất hiện. Không phải là có một hình tướng hiện ra. Không phải là thấy ánh sáng, nghe âm thanh, hay có cảm giác lạ. Trong Phật Pháp, không có chuyện Phật đến hay Phật đi. Điều xảy ra là tâm của mình thay đổi vị trí. Trước đó, tâm khép lại, nghi ngờ, chống cự, tự tách mình ra khỏi điều thiện lành. Ngay khoảnh khắc khởi lên niềm tin đúng nghĩa, tâm mở ra, và sự ngăn cách tự tạo ấy biến mất. Phật không xuất hiện, mà sự che chắn trong tâm mình tầm lắng xuống. Giống như khi mây tăng, không phải mặt trời mới sinh ra, mà là ánh sáng vốn có không còn bị che khuất. Vì vậy, nói Phật ở đó là nói rằng trí tuệ có chỗ vận hành, từ bi có chỗ nương tựa. Phật Pháp có điều kiện hiển lộ trong tâm người. Không phải do Phật làm thêm điều gì, mà do mình không còn tự ngăn mình nữa. Lama Zopa Rinpoche nhấn mạnh điều này để người tu không rơi vào mê tín, không chờ đợi dấu hiệu bên ngoài, không biến Phật Pháp thành niềm tin cầu xin. Phật không cần xuất hiện, chỉ cần tâm mình chịu mở. Và đó chính là ý nghĩa thật sự của câu nói. Chỉ cần khởi tâm, Guru Rinpoche liền hiện diện. Khởi tâm không phải là ép mình tin, cũng không phải là gạt bỏ nghi ngờ. Khởi tâm là tấm buông sự cố chấp, tạm đất cái tôi sang một bên, để tâm có không gian tiếp nhận. Ngay cả khi tâm còn loạn, ngay cả khi còn nghĩ, chỉ cần một phần nhỏ chịu mở ra là đủ để Pháp vận hành. Lama Zopa cũng rất cẩn trọng khi nhấn mạnh rằng niềm tin chân chính không đi cùng mê muội. Niềm tin không khiến người ta mất trí tuệ. Ngược lại, niềm tin giúp tâm mềm lại để trí tuệ có chỗ sinh khởi. Khi tâm cúng, nghe Pháp chỉ là nghe chữ. Khi tâm mềm, nghe Pháp trở thành trải nghiệm sống. Guru Rinpoche được xem là biểu trưng cho Phật tính, khả năng tỉnh thức vốn có nơi mọi chúng sinh. Vì vậy, hướng về Guru Rinpoche rốt cuộc không phải là hướng ra bên ngoài, mà là quay về khả năng giác ngộ nơi chính mình. Lama Zopa Rinpoche nói rằng, chỉ cần khởi tâm như vậy, thì Guru Rinpoche đã ở đó rồi. Không phải vì Ngài đến, mà vì tâm mình đã sẵn sàng. Tập đầu tiên của series Gặp Phật tử nơi tâm mình không nhằm đưa ra kết luận, mà chỉ đặt một nền rất quan trọng. Phật không xa, không có khoảng cách nào cần vượt qua. Chỉ có một việc cần làm, quay về và mở tâm. Từ đó, Pháp tu khởi. Trong tập tiếp theo, Lama Zopa Rinpoche sẽ đi sâu vào một câu hỏi rất quen thuộc. Vì sao có người từ lâu mà không chuyển hóa, trong khi có người lại tiến rất nhanh? Từ đó, Ngài chỉ ra vai trò then chốt của lòng sùng kính trong toàn bộ con đường tu. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.